Xin chào quý vị đang theo dõi chương trình Mass Talk Live giải mã thị trường được thực hiện bởi công ty cổ phần chứng khoán Mirae Asset Việt Nam và tôi là Mai Huyền, người cùng đồng hành với quý vị trong chương trình ngày hôm nay. Và đến với chương trình ngày hôm nay chúng tôi mang đến một chủ đề khá là thú vị, đó chính là đảo chiều ở phút cuối. Vậy thì chúng ta hãy nhìn lại một chút về cái tuần giao dịch đầy cảm xúc vừa rồi khi mà thị trường liên tục giảm điểm và có phục hồi ở phút cuối. VN Index đóng cửa ở 1.321,88 điểm, giảm 0,32% so với cả tuần giao dịch trước đó. Vậy thì cái tác động nào đang tác động lên cái diễn biến của cái tuần vừa rồi, và liệu đây là tín hiệu của một xu hướng đảo chiều mạnh mẽ hay chỉ đơn thuần là một cái nhịp phục hồi về mặt kỹ thuật? Thì chúng tôi đã mời đến đây anh Đồng Thanh Tuấn, chuyên viên phân tích của công ty cổ phần chứng khoán Mirae Asset Việt Nam. Dạ, xin chào anh Tuấn ạ. Xin chào Huyền, xin chào quý nhà đầu tư. Dạ vâng. Vậy thì anh Tuấn ơi, như tuần vừa rồi, tuần vừa qua nó cũng là một cái tuần đầy là thử thách với nhà đầu tư, đúng không anh? Chúng ta cùng nhìn qua cái thị trường chứng khoán toàn cầu thì có thấy khá là nhiều những cái biến động, không chỉ ở Việt Nam của chúng ta mà ngay cả các chỉ số lớn như là S&P 500, Nasdaq hay là Nikkei đều có cái sự dao động khá là mạnh mẽ. Vậy thì anh Tuấn có thể chia sẻ sâu hơn về cái diễn biến giao dịch của các thị trường trọng điểm cũng như là tác động của chúng đến thị trường chứng khoán Việt Nam của chúng ta được không ạ? Cảm ơn câu hỏi của Huyền. Thì chúng ta thấy là trong tuần rồi đúng là chúng ta có rất nhiều cái thông tin nó trái chiều đi. Chúng ta có là nhất là Mỹ. Mỹ ở đây chúng ta có một cái chuỗi giảm kéo dài khoảng tầm 4 đến 5 tuần rồi. Nhưng trong tuần rồi chúng ta thấy là cái sự phục hồi đầu tiên đã có rồi. Chúng ta có chỉ số Nasdaq này, S&P 500 và Dow Jones. Cả ba chỉ số này đều đã phục hồi trong tuần rồi và tăng khá là tốt. Và nó đều được dẫn dắt bởi những cổ phiếu đầu ngành rồi. Thì nhìn chung là những cái tích cực đầu tiên. Nhưng mà phép về phía mình nhìn chung ở những quốc gia khác như về châu Âu. Châu Âu chúng ta có là một cái khu vực nó khá là ổn định trong tuần rồi, nó không tăng nhiều, không giảm nhiều và nó khá là ổn định trong những cái bối cảnh về thay đổi về chính trị. Còn về phía Trung Quốc chúng ta có là quốc gia này có một cái tuần vừa qua là công bố khá nhiều về các chỉ số kinh tế. Thì thành ra là cái bệnh viện chung của Trung Quốc trong tháng 1 và tháng 2 vừa rồi khá là tốt. Tôi thấy là chỉ số về số bán lẻ này, sản lượng công nghiệp này hay là về đầu tư cố định thì cả ba chỉ số này đều rất tốt khi chúng ta so sánh lại với tốc độ tăng trưởng của cùng kỳ năm trước. Nhưng mà lý do tại sao Trung Quốc giảm điểm trong tuần rồi chúng ta sẽ thấy là có một cái yếu tố khá là quan ngại đi. Chúng ta có là tỷ lệ thất nghiệp của Trung Quốc là tăng từ 5,2% đến 5,4%. Và điều này diễn ra trong một cái bối cảnh rằng Trung Quốc vẫn đang tích cực thúc đẩy các doanh nghiệp là gia tăng đầu tư, rồi thông qua nhiều cái chính sách về kích cầu hoặc là nới lỏng tiền tệ cũng như là thúc đẩy về mặt tiêu dùng. Nhưng mà tính hiệu quả của chính sách này nó vẫn cần thêm nhiều thời gian hơn để mà chúng ta phải đánh giá lại. Thì các bệnh viện chung của thế giới, một yếu tố nữa là câu chuyện của tuần qua là câu chuyện về thương chiến, cũng như về câu chuyện về chiến tranh Nga và Ukraine. Thì Nga và Ukraine chúng ta có một cái thỏa thuận mới giữa Nga và Mỹ. Thì cả hai bên vẫn chưa chia sẻ những cái chi tiết đâu, nhưng mà tôi nghĩ rằng cái thỏa thuận mà ngừng bắn sẽ đang tới rất gần rồi. Trước đây chúng ta có là Mỹ họ sẽ đàm phán với Ukraine để đưa ra một cái thỏa thuận mới với Nga, nhưng bây giờ Mỹ họ muốn đẩy nhanh tiến độ luôn, họ sẽ qua đàm phán thẳng với Nga luôn. Và giữa ba ông này sẽ có một cái thỏa thuận chung về chuyện là ngừng bắn. Nhưng mà ngừng bắn sẽ là diễn ra lúc nào thì vẫn là một yếu tố nó khá là khó đoán. Đó là câu chuyện về chiến tranh. Và tôi nghĩ về nhìn chung nó tích cực thôi. Yếu tố nữa là về thương chiến. Thương chiến ở đây là chúng ta có đó là sự lạnh lùng của Mỹ với những cái đồng minh của mình. Những quyết định về thuế quan về thép, nhôm, các mặt hàng khác đối với Canada, Mexico thì đều đã có hiệu lực rồi. Và bản thân những quốc gia này khi mà chịu áp thuế, đặc biệt khu vực châu Âu, họ đã mắc vào câu chuyện rằng bây giờ họ nghĩ là họ sẽ không có thể phụ thuộc vào Mỹ được nữa, đặc biệt trong câu chuyện là quốc phòng và NATO, hay là về câu chuyện rằng giao thương giữa hai cái nền kinh tế khác nhau. Thì có một câu chuyện tôi đọc khá là hay trong tuần rồi là phía về châu Âu và Hàn Quốc thì liệu họ có đang cần phải là gia tăng đầu tư quốc phòng hay không? Thì tôi nghĩ câu trả lời ngắn gọn là có. Có ở đây là chúng ta có là Mỹ bây giờ họ quá bận với rất nhiều mặt trận khác nhau, kể cả những vấn đề về nội địa, kể cả những vấn đề về thế giới bên ngoài, họ quá dàn trải nhiều mặt trận khác nhau. Thành ra là bây giờ các quốc gia về như Hàn Quốc họ cũng đang tích cực đầu tư quốc phòng rồi. Châu Âu lại càng đầu tư quốc phòng, tại vì bây giờ Mỹ muốn là nếu ông tham gia NATO thì ông phải đầu tư quốc phòng ngay giống như tôi vậy. Thì tôi nhìn chung rằng có một cái câu hỏi đặt ra là nếu bây giờ châu Âu họ bỏ qua những cái giới hạn về mặt nợ công đi, họ đẩy mạnh lại đầu tư vào những ngành công nghiệp trọng điểm trong nước, đẩy mạnh đầu tư quốc phòng, thì liệu họ có bắt đầu họ tăng trưởng trở lại hay không?
Thì câu hỏi này khá là hay và tôi nghĩ là đây là một yếu tố mà cần phải theo dõi trong thời gian có là trung và dài hạn luôn. Tại vì đó là những cái thay đổi về mặt trọng yếu của nền kinh tế rồi. Còn về phía Việt Nam chúng ta có là chúng ta giảm điểm không nhiều đó, chúng ta giảm tầm 4 điểm gì đó, hơn 4 điểm thôi, đóng cửa tại 1.321 điểm, 88. Dạ, đúng rồi. Giảm tầm 0,22%. Nhưng mà nếu chúng ta mở rộng ra cái góc nhìn đó, là từ đầu tuần đến cuối tuần á, thì chúng ta thấy là cái biên độ của tuần rồi khá là lớn. Tức là chúng ta có một nhịp tăng vào đầu tuần, nhưng mà kể từ đầu tuần đến cuối tuần thì mức giảm này tính ra là khoảng tầm hơn 25 điểm rồi. Thì thành ra là với mức giảm mà tầm 4 điểm sẽ là một con số nó mang tính là trừu tượng thôi. Thì trong tuần rồi chúng ta thấy là áp lực giảm của chúng ta nó khá là phân hóa đi. Phần lớn áp lực giảm điểm đến từ nhóm ngân hàng này, rồi F&B này, chắc là chủ yếu là Masan, rồi phần mềm dịch vụ. Thì với phần mềm dịch vụ vẫn là FPT thôi. Nhưng mà FPT tôi nghĩ là nó áp lực giảm điểm nó không lớn nữa rồi. Không lớn, ít nhất là không lớn so với khoảng tầm 3 tới 4 tuần trước. Dạ vâng, thì chúng ta cũng có thể nhìn thấy như anh Tuấn vừa chia sẻ đó là sau 2 lần giảm điểm thì các thị trường phục hồi nhờ những cái thông tin thỏa thuận chính đến từ việc là ngừng bắn của Nga với Ukraine có cái sự tiến triển khá là, mình đánh giá là khá là tốt trong cái thời điểm hiện tại đi ha. Bởi vì và những cái ngành đang ảnh hưởng lớn của chúng ta như là ngân hàng, F&B cũng như là công nghệ thì cũng có một chút kéo VN Index đi xuống, trong khi thì bất động sản lại đang giúp cho có thu hút được cái dòng tiền để giúp cho cái chỉ số nó phục hồi tốt hơn. Vậy thì nhìn chung thì cái tâm lý cũng có vẻ là đã bớt bi quan đi rồi, nhưng mà vẫn còn cái sự thận trọng nhất định. Thì theo anh cái liệu rằng thì cái nhịp phục hồi này có thể duy trì được hay không? Cái gì tôi nghĩ là bây giờ khá là sớm để mà chúng ta kết luận. Nhưng mà mình nghĩ là 80-20 đi. Là chúng ta có tầm 80% là chúng ta sẽ có những cái nhịp đáy, tạo đáy trong tuần này. Tại vì chúng ta thấy là dòng tiền đổ vào các nhóm như chứng khoán và bất động sản nó khá là tốt, và gần như là chưa thấy một cái dấu hiệu suy yếu nào cả. Thành ra là trong trường hợp là nhóm ngân hàng hoặc là FPT hay là về hoặc là F&B có những cái dấu hiệu giảm điểm thì nó sẽ có những cái ngành nó đủ lớn để chúng ta cover là cái áp lực giảm điểm từ phía bên này. Nó phân rải lên một xíu thì chúng ta có là FPT. Thì FPT hiện tại trong tuần rồi đã có những nhịp hồi đầu tiên khoảng tầm 1-2 phiên cuối cùng gì đấy, và nó nằm ở một vùng giá nó khá là phù hợp. Ít nhất là về mặt câu chuyện là với kỹ thuật nó đang nằm một vùng giá khá là đẹp rồi. Và để mà giảm thêm nữa thì chúng ta sẽ phải theo dõi thêm. Giải ngân bây giờ thì vẫn là sớm, nhưng mà đâu đó khoảng tầm 1-2 phiên nữa nó sẽ có những phiên xác nhận thì nó sẽ hợp lý hơn. Ít nhất là về câu chuyện về FPT, biên nhận chung, bất động sản, dòng tiền vẫn chưa suy yếu. Ngân hàng thì chúng ta vẫn sẽ có một số cổ phiếu gánh được phần còn lại của ngân hàng, là như có thể như là kiểu Vietcombank, NHB. Hai cổ phiếu này có câu chuyện khá là tốt về câu chuyện là cổ tức này, tăng vốn này. Thì sẽ offset lại, có chuyện là sẽ cân bằng lại các lực giảm điểm một số cổ phiếu ngân hàng còn lại như BID hay là STB. Dạ vâng, rất là cảm ơn anh. Thì chúng ta cũng thấy là như anh Tuấn vừa có nói thì với mỗi một cái đợt điều chỉnh thị trường thì điều nhà đầu tư cũng quan tâm nhất đó chính là về câu chuyện về dòng tiền. Thì anh Tuấn thấy trong tuần vừa qua chúng ta có thấy được cái sự phân hóa rõ rệt giữa các nhóm nhà đầu tư, thì anh có thể chia sẻ sâu hơn về các khối giao dịch của các khối như là khối ngoại rồi tự doanh và các nhóm nhà đầu tư cá nhân cho quý nhà đầu tư được biết. Vâng, chắc chắn ạ. Dạ. Như ở câu hỏi trước chúng ta có đề cập đến câu chuyện là dòng tiền hiện tại có đủ mạnh để tạo đáy hay không. Nhịp tăng trong tuần rồi nó phải là đáy chưa? Thì tôi nghĩ là bây giờ mình rất gần ở đây là chúng ta có một tuần giảm điểm khá là dài đi, là giảm từ đầu tuần cuối tuần luôn. Nhưng mà thanh khoản khá là thấp. Chúng ta có thanh khoản với giá trị khớp lệnh bình quân khoảng tầm 17,5 nghìn tỷ mà thôi. Tức là tương ứng với mức giảm khoảng tầm 14% so với tuần vừa rồi. Thì nó diễn giải cho một câu chuyện là chúng ta có áp lực giảm điểm, nhưng mà bên bán và bên mua đều đang rất thận trọng. Bên mua thì chần chừ, bên bán thì sợ là mình có bán hối hay không. Đúng rồi. Đó là câu chuyện nó khá là nhạy cảm lúc này. Dạ. Xét về phía giao dịch giữa các nhóm nhà đầu tư nói chung, chúng ta có là nhóm nhà đầu tư trong nước vẫn đang mua ròng khá là tích cực. Cụ thể như tự doanh chúng ta thấy là mua khoảng tầm 1,4 nghìn tỷ, chỉ là giải ngân ở một số cổ phiếu khá là lớn về mặt ngân hàng như là VPBank, Eximbank hoặc là MBBank. Bên cạnh là có một số cổ phiếu như là SI và FPT khá là tốt. Còn về phía bên còn lại của thị trường, ta có khối ngoại là vẫn đang bán ròng thôi, bán ròng khoảng tầm 4.000 tỷ. Với 4.000 tỷ này thì phần lớn tập trung tại FPT. Thì ở tuần trước đó nữa thì thấy là khối ngoại bán ròng FPT khoảng tầm 1.200 tỷ.
Rồi tuần vừa rồi họ bán ròng khoảng tầm 2.000 tỷ. Thì câu chuyện tuần sau thì mình sẽ hơi mình bỏ qua đi. Nhưng mà về phía bệnh viện chung thì cái lực bán ròng của hải ngoại nó không tại nó lớn, nhưng mà nó không làm cho cổ phiếu giảm điểm quá nhiều nữa. Bằng chứng là trong những cái phiên gần nhất về phiên thứ 4, 5, 6 đúng là chúng ta có FPT giảm mạnh khá mạnh vào thứ tư, nhưng mà thứ 5, thứ 6 thì bắt đầu ổn định lại rồi, thì khá là tốt rồi. Thì tôi nghĩ bệnh viện chung thì dòng tiền trong nước khá là mạnh để mà cân bằng lại áp lực về phía khối ngoại. Dạ vâng. Thì cũng như anh vừa có nói thì em cũng có thấy thanh khoản giảm khoảng 14%, nhưng mà cũng không có dấu hiệu gọi là bị bán tháo, đúng không anh Tuấn? Nhiều nhà đầu tư cũng đang đặt ra cái câu hỏi là nếu như mà khối ngoại rút vốn nhưng mà tự doanh và nhà đầu tư trong nước vẫn đang mua vào thì đây liệu có phải là cái dấu hiệu của một đợt tích lũy tốt hay là không, khi mà anh nghĩ sao về cái vấn đề này ạ? Tích lũy hay không thì có nghĩa là có khá là hay. Vùng giá hiện tại tôi nghĩ là vẫn tích lũy thôi, tích lũy trong những cái khung thời gian nó ngắn hạn hơn, đó khoảng tầm 15 phút, 1 tiếng, 4 tiếng thì thấy sẽ là nhìn chung mình có tăng có giảm mà nó vẫn là tích lũy. Khi chúng ta có một nhìn nó vượt đỉnh đi, vượt đỉnh ra khỏi vùng 1.300 điểm thì bệnh viện chung với những phiên phá đỉnh như vậy thì chúng ta sẽ có một nhịp gọi là nhịp test lại, kiểm định lại, thì nó không xấu. Đó là bản thân chúng ta cần những nhịp chỉnh hiện tại để có một cái đà tăng nó bền vững hơn, nó ổn định hơn, và dòng tiền bắt đầu nó lan tỏa ra nhiều nhóm ngành hơn. Với cái đoạn tăng khoảng tầm 7 đến 8 tuần trước thì phần lớn dòng tiền nằm tại nhóm ngân hàng này. Thì bây giờ tiền ở ngân hàng rồi, cổ phiếu ngân hàng là chạm đỉnh hết rồi, thì bây giờ nó là một cái điều rất khá là hợp lý để chúng ta thấy là nhà tôi bắt đầu họ chốt lời ngân hàng, họ giải ngân vào những nhóm ngành nó chưa chạy, nó chưa tăng, có nhiều triển vọng lớn hơn, như là bất động sản là một ví dụ khá là hay. Bên cạnh là nhóm xây dựng và nhóm nguyên vật liệu thì những cổ phiếu nó khá là tốt. Còn bây giờ nó thấy là liệu bây giờ phải phá vỡ giả hay không? Thì cá nhân tôi nghĩ là một câu hỏi nó hay hơn là bây giờ giảm bây giờ là phá vỡ giả hay là tới tích lũy. Thì tôi nghĩ là 80% xác suất là tới tích lũy mà thôi. Với những phiên phá vỡ giả thì chúng ta sẽ thấy là áp lực giảm nó dứt khoát hơn nhiều, là một nhịp tăng vượt đỉnh, một nhịp giảm cực kỳ dứt khoát, và nó sẽ làm mờ đi tất cả những khả năng rằng bây giờ ta sẽ có một nhịp tạo đáy nữa. Vâng, thì đúng là để tăng bền vững thì không thể nào không có những cái điểm điều chỉnh nhỏ được, vì là tăng sốc quá thì cái khả năng giảm mạnh là lúc đấy còn đáng sợ hơn, đúng không anh Tuấn? Vâng, vậy thì bên cạnh những cái yếu tố biến động trên sàn chứng khoán của chúng ta thì tuần vừa qua cũng có nhiều những cái tin tức vĩ mô quan trọng như là biên bản dự phóng kinh tế của Fed. Không biết anh Tuấn có biết đến cái này không? Thì Fed đã có những cái thay đổi trong cái quá trình đánh giá của họ, và điều này có ảnh hưởng đến thị trường Việt Nam của chúng ta nhiều không anh? Xét về đánh giá và tính ảnh hưởng thì tôi nghĩ chắc chắn là có. Chỉ là câu chuyện là nhiều hay không mà thôi. Trong báo cáo dự phóng tháng 3 của Fed công bố vào tuần vừa rồi thì nó có 3 yếu tố chính. Nó đảo ngược hoàn toàn với nhiều chúng ta từng thấy vào tháng 12 2024. Thứ nhất là câu chuyện về dự phóng tăng trưởng về GDP của năm 2025 là giảm này. Rồi chúng ta có dự phóng về câu chuyện lạm phát thì tăng, dự phóng về tỷ lệ thất nghiệp cũng tăng. Thì 3 yếu tố này nó làm cho chúng ta thấy là liên tưởng một câu chuyện rằng liệu Mỹ có đang bước vào một giai đoạn mang tính là đình lạm hay không, tức là tăng trưởng thì thấp nhưng mà lạm phát thì cao. Thì đây là một yếu tố giúp cho ổn định là câu chuyện là cân bằng với cái view của Mỹ, và câu chuyện là bây giờ chúng ta có tương chiến, chúng ta có Fed thì đang rất là thận trọng, nhưng mà lạm phát thì hạ nhiệt rồi. Vì trước đây 1-2 tuần chúng ta có là chỉ số CPI của Mỹ, là kể cả CPI và CPI cơ bản đều giảm 20 điểm cơ bản so với tháng trước đó, thì nó khá là tốt, khá là tích cực về bệnh viện chung. Thì quay về câu chuyện hiện tại, nhưng cái điểm mà cân bằng lại cái 3 cái yếu tố đầu tiên mà dự phóng của Fed ấy là câu chuyện là lãi suất liên bang của Mỹ. Họ như là họ không đổi về câu chuyện lãi suất luôn. Thành ra là chúng ta vẫn thấy là Fed họ vẫn có khả năng họ giảm tầm đến 2 đến 3 lần trong năm nay, một lần khoảng tầm 25 điểm cơ bản. Thì bệnh viện chung rằng Mỹ sẽ bước vào giai đoạn nó tăng trưởng nó thấp hơn, nó khó đoán hơn, rồi thương chiến sẽ làm cho lạm phát nó cao hơn. Nhưng mà bản thân là Fed họ không có nhu cầu phải giữ lạm phát tại 2%. Con số 2% đó là một con số mà hay như tôi nghiên cứu được câu chuyện là 2% đấy là đến từ một cái đoạn tầm 2012-2013, khi mà các ngân hàng trung ương họ họp lại với nhau. Bây giờ chúng ta chính sách của chúng ta chính sách là neo theo lạm phát, nhưng mà lạm phát bao nhiêu là đủ.
Thì vô hình chung là một ông ở ngân hàng trung ương New Zealand, ông đã nghĩ ra con số 2% là con số hợp lý, cân bằng với lại với tỷ lệ thất nghiệp này, tỷ lệ về tăng trưởng của những quốc gia đã phát triển, thì con số 2% là con số hợp lý đối với họ. Thì Mỹ cũng đã học theo cái khung chính sách này, đưa con số 2%. Câu hỏi đặt ra bây giờ không phải là câu chuyện là liệu lạm phát có về 2% hay không, mà câu chuyện là Fed sẽ thoải mái với câu chuyện là lạm phát cần bao nhiêu lâu để mà tới 2%. Chúng ta sẽ có những đoạn là tăng trưởng ta yếu dần, các hoạt động tăng trưởng về tiêu dùng yếu dần, thì Fed sẽ cần phải linh hoạt hơn trong câu chuyện là hạ lãi suất. Yeah. Một yếu tố nữa câu chuyện là về cái cách mà Fed điều hành đó, là cái hoạt động QT của họ là hoạt động thắt chặt định lượng á, hiện tại đã gần như là không còn nữa rồi. Thành ra là bây giờ Fed rất thoải mái trong câu chuyện là có thể nới lỏng, nhưng mà nới lỏng ở đây chúng ta cần chờ một số điều kiện mới nữa, đặc biệt trong câu chuyện là Fed vẫn đang rất thận trọng về tương chiến. Dạ vâng. Vậy thì nếu như mà Fed vẫn kiên nhẫn với những cái chính sách tiền tệ thì điều này có nghĩa là nhà đầu tư cũng cần những cái chiến lược giao dịch thận trọng hơn trong thời gian tới, đúng không anh? Chắc chắn ạ. Dạ. Vậy thì anh Tuấn có một cái khuyến nghị nho nhỏ nào trong cái giai đoạn này cho nhà đầu tư hay không? Ít nhất là Tuấn sẽ nghĩ về ngắn hạn ở hiện tại. Yeah. Trung dài hạn nó khá là khó nói, đặc biệt là chúng ta có một cái quyết định mới của phía Mỹ là được công bố khoảng tầm ngày 2 tháng 4 ấy, là cái danh sách các quốc gia chịu thuế đối ứng của Mỹ. Thì hiện tại chúng ta vẫn chưa biết là Việt Nam có nằm trong danh sách đó không. Dạ vâng. Tại vì nếu chúng ta xét thêm một số cái yếu tố mà Mỹ dùng làm luận chứng để mà đi áp thuế, thứ nhất là câu chuyện là thặng dư thương mại, là mất cân đối về thặng dư thương mại. Thứ hai là câu chuyện là mức thuế áp vào hàng hóa nhập khẩu giữa các bên, gọi là thuế tối hệ quốc. Thì việc thuế bình quân của Việt Nam tùy theo nhiều bên khảo sát khác nhau, nó rơi từ 5 đến 9%. Yeah. Đối với toàn bộ quốc gia, so với Mỹ nó tầm 2% mà thôi. Thì có khả năng là nếu chúng ta liệt kê theo một số cái điều khoản này của Mỹ á, thì chúng ta sẽ nằm trong danh sách là chịu áp thuế đối ứng. Nhưng mà bản thân chúng ta thấy là có một yếu tố nó cân bằng lại câu chuyện này, là câu chuyện là Việt Nam là một trong những quốc gia chắc là đầu tiên luôn rất là chủ động trong việc đàm phán với Mỹ. Thứ nhất là câu chuyện là mua về khí nhiên liệu hóa lỏng này, LNG này, rồi mua máy bay này của Boeing này, rồi còn gia tăng hợp tác các loại về nhu cầu về dầu khí. Trước đây chúng ta 1-2 tuần để chúng ta thấy là về phía gas và Petromex bắt đầu ký những cái thỏa thuận mới về ethanol, về xăng dầu, về LNG về phía Mỹ. Thì đây nhận thấy nó rất là tích cực trong đàm phán giữa giao thương hai bên. Nhìn chung là thương chiến với Việt Nam thì là một con số khá là khó nói, nhưng mà bị nhìn chung khả năng cao vẫn là tốt, chúng ta sẽ ít ảnh hưởng hơn rất nhiều. Còn về ngắn hạn hơn thì chúng thấy là Tuấn nghĩ là Tuấn phải giữ nguyên cái quan điểm của mình về câu chuyện là hỗ trợ của Vini. Vini hiện tại cái hỗ trợ Tuấn nghĩ là đẹp nhất vẫn là 1.310 điểm, một nhịp giảm nữa. Tại vì cái đợt tăng khoảng tầm 7 điểm vào phiên ATC ngày 21 tháng 3 nó quá ngắn đi, nó chưa đủ mạnh mẽ để mà kết luận rằng cái đà tăng hiện tại nó đủ vững bền hay không. Maybe là chúng ta vẫn thấy là đà tăng nó đủ, có một số cổ phiếu nó có câu chuyện đủ mạnh mẽ, nó kéo lên cả thị trường khi mà bắt đầu tuần giao dịch ngày hôm nay. Nhưng mà bên nhìn chung thì nhịp điều chỉnh và tích lũy hiện tại nó sẽ cần một cái nhịp nó phá vỡ giải lần nữa. Thì tôi nghĩ là vùng 1.310 điểm là vùng hợp lý. Dạ vâng. Thì cái mốc 1.310 điểm là mốc em cũng đánh giá là nó là cái mốc khá là quan trọng, là cái sự phục hồi của thị trường nhờ cái FPT đi. Em có thể nhìn thấy là FPT đang giúp thị trường duy trì được cái đà tăng, cũng như là theo dõi cái áp lực chốt lời từ cái phía ngân hàng. Thì cái thanh khoản thấp khiến nhà đầu tư vẫn có những cái tâm lý thận trọng, đúng không anh Tuấn? Thì nếu như mà thị trường giữ được cái mốc 1.300 điểm này thì chúng ta có thể chứng kiến một cái đợt tăng giá trong cái thời gian tới. Vậy anh có kỳ vọng gì cho thị trường của tuần này hay không? Chắc kỳ vọng ngắn nhất là câu chuyện là thị trường sẽ tạo đáy tại 1.310 điểm. Yeah. Và chúng ta sẽ có một cái triển vọng, một cái đà tăng nó kéo dài lâu hơn, dài hơn, và sẽ hướng tới một vùng giá nó cao hơn. Cụ thể là với Vini sẽ là một vùng 1.370 điểm. Đây là một cái view của Tuấn nó có từ chắc phải 2-3 tuần trước rồi. Yeah. Và hiện tại thì biến động thị trường nó quá là nhỏ đi, thành ra là cái view của mình sẽ không thay đổi. Vâng, rất là cảm ơn anh Tuấn. Thì như những cái view vừa rồi thì em nghĩ là rất là có hữu ích cho quý nhà đầu tư có thêm cái góc nhìn để đưa ra những cái quyết định đầu tư của mình. Và vì vậy thì chương trình Mass Talk Live của chúng tôi hôm nay đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý nhà đầu tư đã theo dõi, cũng như là đừng quên bấm đăng ký kênh
và mở chuông theo dõi để nhận được những cái tin tức sớm nhất từ chúng tôi. Và tôi Mai Huyền cùng anh Đồng Thanh Tuấn. Xin chào và hẹn gặp lại.